một bộ dàn âm thanh chuyên nghiệp có thể đáp ứng được tất cả các nhu cầu để hát karaoke và nghe nhạc tại nhà cho các bác và anh em trong khoảng không gian từ 35m² đổ lại. Với cái tầm tiền 24 triệu, bộ dàn nhấp 2.500 đô nhập khẩu chính hãng TAV. Bộ cấu hình ngày hôm nay thì được sử dụng để đến 6 đường tiếng với một bát 30, hai chung, hai chắp giấy và một chắp kèn. Thiết kế cực kỳ là sang trọng với những phần ốp mạ vàng. Vỏ thùng toàn bộ được làm bằng vân gỗ tự nhiên, hàng nhập khẩu chính hãng nhập vào đồ với đầy đủ tem chống hàng giả, tem chính hãng của công ty. Kết hợp với đó là phiên bản đẩy điện vàng D68S màu vàng gold. Phiên bản đẩy điện vàng mới ra mắt vào đầu năm 2023. Phiên bản này thì sẽ có đầy đủ những tính năng hiện đại như là cổng quang và Bluetooth USB. Và đặc biệt hơn đã được tích hợp thêm đầu giải mã và chế độ chống chập chống cháy. Hai chế độ, hai tính năng để các bác có thể lựa chọn hát karaoke và nghe nhạc tại nhà. Màn hình chính hiện thị đầy đủ các giải tần từ 90 đến 8,5 kHz. Thiết kế đẹp, công suất khủng, có 4 cổng ra loa và công suất mỗi cổng lên đến 800W. Và đối với những công suất này thì các bác và anh em có thể đánh được 2 cặp bass 30 hoặc chơi thoải mái một cặp loa bass 40. Mic BS1000, một trong những dòng mic cực kỳ là cao cấp của AB. Và cuối cùng là phiên bản Super Bass 40-1018, phiên bản Super Bass mặt. Vỏ thùng toàn bộ là vân gỗ với tem chính hãng của công ty, mã QR và trang web. Phiên bản xúc điện lai hơi, các bác và anh em có thể đánh được cả đường điện lẫn đường hơi. Và đặc biệt về chế độ bảo hành của toàn bộ những sản phẩm VAB thì hãng sẽ đưa ra chế độ bảo hành trong vòng 2 năm. Xúc thì sẽ có chế độ bảo hành lâu hơn, hỗ trợ bảo hành trọn đời. Bạn nào có nhu cầu tìm hiểu, quan tâm và đặt hàng bộ dàn karaoke ngày hôm nay thì có thể liên hệ trực tiếp đến Hoàng Hà qua Zalo hoặc số điện thoại 0967 345 155. Một trong những bộ dàn âm thanh cực kỳ là hoàn hảo. Thiết kế đẹp, chất âm hay. Phiên bản loa nhấp 2.500 Pro đẩy liền vang D68S màu vàng gold và mic BS1000. Cuối cùng là súp bass 30-1018. Hãy
chiều về, dòng sông này nhớ mãi em ca. Nhìn Hà về cây lá rụng buồn, em hát đi dù ngủ sầm chiều nay, mây bay bay một tiếng ca trên đồi. Chiều Hà về nhớ áng mây trôi, lá trên cây không có nắng mơ màng. Ta lắng nghe ngủ ngơ Hà về, Hà trắng bơ vơ dù em lời buồn. Chiều mây vàng nhớ tiếng em ca, mây lang thang trong nắng hành vàng. Chiều mây vàng nhớ tiếng em ca.